Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 47, sau khi luyện chế ra rất nhiều đan dược để dễ dàng tiêu thụ, Tiêu Viêm đã liền nói Tiêu Lệ mở ra một cuộc đấu giá hội với quy mô lớn. Bởi vậy, thời gian trôi qua, bên ngoài một tòa tiểu lâu, cảnh tượng nhộn nhịp đã liền xuất hiện. Còn ở bên trong, rất nhiều nhân vật cộng cán cũng đã có mặt. Khi ánh đèn ở vị trí trung tâm sáng lên, Tiêu Lệ cũng liền xuất hiện. Đang định bắt đầu buổi đấu giá thì đột nhiên, thanh âm Kim Ngân Nhị Lão vang lên nói: "Tiểu tử, nói thủ lĩnh chân chính hiện thân đi, nếu như ngươi thật sự là thủ lĩnh Tiêu môn, vậy thì hôm nay đấu giá hội này không cần cử hành nữa." Nghe thấy vậy, Tiêu Lệ sắc mặt cũng liền biến đổi. Sau một hồi, đang định nói gì thì Tiêu Viêm đột nhiên bước ra, sau đó nhìn Kim Ngân Nhị Lão hỏi: "Hai vị, nếu Hàn Phong bỏ mạng trong tay ta, như vậy ta tới thu chiến lợi phẩm tại địa phương này có gì là không thể?" Ở phía dưới, nhìn thấy Tiêu Viêm xuất hiện, ngay lập tức Kim Ngân Nhị Lão cánh tay liền chỉ thẳng về phía trước quát: "Tiêu Viêm, người lấy mạng Hàn Minh Chủ, vậy mà còn dám xuất hiện tại Hắc Sắc vực sao?" Hai vị ta buồn cười, Hàn Phong đã bỏ mạng, Hắc Minh cũng đã giải tán. Với tư cách người thắng, ta có tư cách tiếp quản toàn bộ thành thị này. Nếu hai vị không hài lòng, cứ việc tới tranh đoạt. Khá lắm tiểu tử, đúng là không biết trời cao đất rộng. Người nghĩ mình đánh bại Hàn Phong là có thể tung hoành Hắc Sắc vực hay sao? Tiểu tử, người đem chuyện này nói lại, vậy thì hôm nay chúng ta chấm dứt ân oán tại đây đi. Nói dứt lời, Kim Ngân Nhị Lão bay người lên, sau đó thân thể hai người cũng từ từ dung nhập lại, một cỗ lực lượng theo đó cũng liền bạo phát. Bởi vậy, không khí trong phòng đấu giá cũng liền trở nên ngột ngạt, dường như một cuộc chiến đã chuẩn bị diễn ra ở tại nơi này. Và tất nhiên, chứng kiến Kim Ngân Nhị Lão phách lối, Tiêu Viêm không thể bỏ qua, đứng giữa đấu giá hội, anh ấy hô lớn quát: "Hôm nay là ngày Tiêu môn tổ chức đấu giá hội, bất luận kẻ nào tới đây phá đám đều được xem là địch nhân của ta. Thải Lân, làm cho hai vị này an tĩnh một chút đi." Lời nói vừa dứt, cánh tay Tiêu Viêm liền chỉ sang bên cạnh, nương theo đó một luồng ánh sáng đỏ lóe lên, thân ảnh của Mỹ Độ Toa cũng liền xuất hiện. Ở phía dưới, chứng kiến mỹ nhân với dung mạo kiểu diễm hiện ra, tất cả mọi người như đứng hình, ánh mắt chứa đầy sự khao khát. Còn Mỹ Độ Toa nhìn Tiêu Viêm bên cạnh, sau khi lườm nhẹ một cái, nàng liền quay về vị Kim Ngân Nhị Lão hạ sát ý. Bởi vậy, thấy ánh mắt sắc lẹm quét qua, Kim Ngân Nhị Lão đứng hình, cơ thể lúc này tựa như bất động tại chỗ. Chứng kiến hai tên kia sợ hãi, Tiêu Viêm nhếch mép cười nói: "Hai vị, các ngươi xem Tiêu môn ta có tư cách chiếm lấy Phong Thành không?" Nghe thế vậy, ở phía dưới, một tên đột nhiên chen ngang nói: "Kim Lão, Ngân Lão, chỉ cần hai vị ra lệnh, nhân mã chúng ta ở trong thành sẽ lập tức động thủ." Thế nhưng, khi lời nói tên kia vừa dứt, Kim Ngân Nhị Lão đã liền quát lớn nói: "Lặng ngắt cho ta, Hàn Phong bỏ mạng trong tay môn chủ Tiêu môn, vậy thì hắn tự nhiên có quyền lợi tiếp quản thành thị này, không đến lượt ngươi giao ai." Dứt lời, hắn ta liền tung một kích đánh bay tên kia ra xa, khiến mọi người ở nơi này đều không khỏi kinh ngạc. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng không để tâm, nhanh chóng mời hai người kia ngồi xuống. Tiêu Viêm âm thanh đã liền vang lên nói: "Chư vị, lúc trước chỉ là một trò đùa vui làm cho không khí bớt căng thẳng mà thôi, kế tiếp sẽ là chuyện chính của ngày hôm nay." Nói dứt lời, Tiêu Viêm cũng liền lùi lại, sau đó nhường vị trí trung tâm cho Tiêu Lệ. Bởi vậy ngay lập tức, đứng ở vị trí trung tâm, Tiêu Lệ đã liền tuyên bố bắt đầu đấu giá hội. Nương theo đó, những âm thanh đấu giá sôi động cũng liền vang lên. Ở bên trong sảnh, nhìn Mỹ Đỗ Toa bên cạnh, Tiêu Viêm cũng liền nói lời cảm ơn tới nàng, thế nhưng đáp lại, Mỹ Đỗ Toa vẫn chẳng hề để tâm. Còn Tiêu Viêm ngồi đối diện với nàng, cảm nhận được sự lạnh lùng kia, anh ấy cũng liền giải thích cho Mỹ Đỗ Toa hiểu về sự cố khi đó ở dưới đáy tháp. Thế nhưng, cho dù Tiêu Viêm giải thích như thế nào, Mỹ Đỗ Toa vẫn không chấp nhận. Cuối cùng nhìn Tiêu Viêm, nàng nói: "Chờ khi hoàn thành ước định, ngươi phải đem phục hồn đan luyện chế thật tốt cho ta. Đến lúc đó, ta sẽ tự mình kết thúc ân oán này. Tốt nhất, ngươi đừng kéo dài thời điểm ước định. Nếu ta không thấy được đan dược thì kết cục của ngươi sẽ không tốt đâu." Nói dứt lời, thân hình khẽ động, Mỹ Đỗ Toa liền biến mất trong hư không. Còn Tiêu Viêm thấy nàng rời đi, anh ấy mới ôm đầu vẻ mặt vô cùng đáng thương. Thời gian trôi qua, ở trên đỉnh núi, nhờ Mỹ Đỗ Toa thủ hộ cho mình, Tiêu Viêm cũng liền bắt tay vào quá trình phục hồi linh hồn dược lão. Nhanh chóng lấy ra một cái dược đỉnh lớn, xị hỏa trên tay Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện. Sau đó, cánh tay khẽ động, xị hỏa cũng liền bắn vào trong dược đỉnh. Tiếp theo, lấy ra dược liệu cùng chiếc nhẫn của dược lão, Tiêu Viêm lập tức cho tất cả vào bên trong. Thời gian trôi qua, nương theo nguồn năng lượng mạnh mẽ của dị hỏa không ngừng thiêu đốt, bên trong dược đỉnh, dược liệu đã liền bị hòa tan. Sau đó, nó cũng nhanh chóng bị chiếc nhẫn hấp thu hết sạch. Bởi vậy, chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm cảm thấy rất vui. Thế nhưng sau một đoạn thời gian dài, đấu khí trong cơ thể Tiêu Viêm đã dần khô cạn. Bởi vậy, cảm giác suy kiệt đã liền xuất hiện. Thế vậy, Mỹ Đỗ Toa nhìn Tiêu Viêm lườm một cái, sau đó quát: "Người đã tới cực hạn rồi, nếu tiếp tục chịu đựng, chỉ sợ người cũng không cứu được mình đâu." Nghe vậy, thân hình lảo đảo, âm thanh thều thào vang lên, Tiêu Viêm nói:
cảm ơn đã quan tâm đến ta, yên tâm đi, ta còn có thể kiên trì, đan dược của ngươi nhất định ta sẽ hoàn thành. Lúc này nhìn Tiêu Viêm, Mị Đỗ Toa thực sự rất muốn đi tới giúp đỡ nam nhân kia, thế nhưng nàng vẫn có một chút do dự trong nội tâm của mình. Và thời gian trôi qua, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công, nương theo đó dược đỉnh cũng liền mở ra, từ bên trong chiếc nhẫn lúc này đã sáng lên mãnh liệt. Thấy vậy, Tiêu Viêm vui sướng, lấy chút sức lực còn lại của mình, anh ấy liền tiến về phía trước với lấy chiếc nhẫn đang lơ lửng kia. Thế nhưng trong khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm đã không còn sức lực, chẳng những vất trượt chiếc nhẫn, anh ấy còn trượt chân và